Hoa đại tướng quân nhà em nở lần ba được một bông yêu quá. Một búp dài như vậy nè. Cây hoa này của em trồng được 5 năm rồi cả nhà. Có một cái con dưới gốc. Cái quả hoa dài không cả nhà? Đây. Nó có một cái búp như vậy, như búp chuối. Mà ở trong có nhiều bông hoa. Cái nhà xem nè. Nhà mới nụ hoa nè. Nở bắt đầu có bông thơm cả nhà, mới nở. Đây là lần ba cây này ra bông cả nhà. Nhưng mới ra có một lần, hôm nay ra hai lần luôn. Hy vọng năm nay em sẽ may mắn thuận lợi, làm gì cũng may mắn thuận lợi cả nhà. Mà đại tướng quân cả nhà đẹp không? Hoa lê đấy.